một em bàn phím cơ cực ngon cho anh em chơi Tết. Vì thấy hoa đào là thấy Tết. Đây là chiếc bàn phím dành cho người lười. Vì phần switch đã được lúp sẵn, các phần stab cũng đã được lúp luôn và cân chỉnh khá là ok và đã được lót form, nên anh em mua về chỉ việc sử dụng. Anh em nào mà lười custom thì quất ngay em này nhá. Và một điểm đặc biệt nhất của chiếc bàn phím này chính là bộ keycap được làm bằng nhựa PPT với họa tiết hoa đào Tokyo cực kỳ là đẹp và nổi bật. Phải công nhận là keycap của Ako thì chưa bao giờ làm chúng ta thất vọng cả. Bộ này mà vào tay các chị em phụ nữ thì phải nói là chuẩn bài luôn. Về kết nối thì em này có đầy đủ 3 mod: receiver, bluetooth và tai C. Nếu như bạn thích custom thêm thì em này cũng có luôn hot swap cho bạn thoải mái thay switch, và phần led RGB cực kỳ là nhiều chế độ cho anh em lựa chọn. Và sau test thôi.